trọng nhất đấy chính là cái quyết tâm hướng về cội nguồn, hướng về ông bà tổ tiên. Là con gái phố cổ Hà Nội gia phong nề nếp, nghệ nhân Ánh Tuyết năm nay không đi tảo hộp. Thay vào đó là bữa cơm tinh tế thuần Việt được bà chuẩn bị với tất cả lòng thành. Bữa vọng về một phần của sân Tây, mong ông bà tổ tiên thể tất và chứng giám. Tháo quá, tháo mò lót. Cái lúc mà Covid như thế này mà chúng ta lại đi tảo mộ, xong chúng ta lại tập trung đông người, thế rồi thì không có điều gì nó sẽ xảy ra. Người ở công nghệ, năm nay nhiều gia đình đón Tết Thanh Minh theo một cách khác biệt. Vẫn có mâm ngũ quả, gà, hoa, nến, hương, nhưng là qua mạng, đặt dịch vụ thắp hương tại phần mộ. Tuy có bỡ ngỡ, nhưng bà Giáng thấy đó cũng là một may mắn, vì vẫn có thể cảm thấy mình ở gần cha mẹ hơn. Trong cái thời điểm này, thì Covid này gia đình tôi với mọi người được ít ra mà tôi nghĩ cái dịch vụ này của chúng tôi rất yên tâm, gia đình tôi có thể ngồi nhà đăng ký và là ở trên đấy họ thắp hương của phần mộ trên đấy, còn gia đình tôi rất chim game đỏ đỏ mấy luôn. Chim game livestream lại đỏ đỏ không? Đỏ gì? Livestream chơi game lại đó, đỏ đỏ là nhiều lắm. Đó nó mua mấy 4 cái nha, kêu ra 4 cái. Sao ra dữ quá à? Một cái điện thoại mình đưa lên sáng rồi hoạt động Ý thức nhớ không vì thế mà bơi. Bàn thờ gia viên đâu nó chơi game là nó chuyển qua máy tính nó khác mà, đâu phải Hát qua máy tính nhưng mà nó phải có camera, nó mà phát thôi không hả? Còn ông Phong nói rách mẹ cái này đúng là thằng gà. Nhà người đều đang nghiêm túc thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Đối với những nghệ sĩ nổi tiếng, đây là dịp họ phải khơi hứng thú vui riêng chứ không phải bận rộn chạy show nữa. Và chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với chàng trai đã từng nổi tiếng một thời với ca khúc Kiếp Tay Sầu để xem anh đang làm gì trong những ngày đặc biệt này. Xin chào chị khán giả các bạn đang đến chương trình Việt Nam hôm nay. Thường như là cho ăn một sáng và vệ sinh. Nó là quân gì lông ôm vậy đó. Coi thôi nó cái gai ban mình được không? Thằng đè ghi. Tất cả mọi ngành nghề, trong đó những dự án của Đan Trường hầu như là phải hoàn lại. Cái album mà lần đầu tiên Đan Trường thực hiện mang hơi hướng theo phong cách bolero cũng đã về lại, không có dịp thực hiện. Và những đạo phim ca nhạc sẽ dự án quay vào tháng 10 này cũng không biết thực hiện được hay không vì đại dịch Covid-19. Đan Trường mong cả nhà hãy cùng với Đan Trường chúng ta làm một việc rất là nhỏ thôi, đó là ở yên tại chỗ, ở yên trong nhà, chung tay phòng chống dịch Covid-19 và đẩy lùi dịch bệnh này nha cả nhà nha. Cố lên. Sau khi làm mưa làm gió với vũ điệu rửa tay đèn của mình, mới đây Vũ Đông Quang Đăng lại vừa đăng tải một clip hát có tên là vũ điệu Happy Mask gửi lên Việt Nam tôi, và ngay lập tức clip này cũng nhận được sự đón nhận của đông đảo khán giả, không kém gì so với game của mình cả. Chỉ 45 giây thôi, các bước đeo khẩu trang đúng cách đã được thực hiện một cách sinh động qua những vũ đạo duyên dáng và vui nhộn. Chúng ta hãy cùng tham gia thử thách đeo khẩu trang với Quang Đăng ngay bây giờ. Chúng con nào đen nè. Làm gì có con nào cháy. Cò này.
cái thằng này nó có bị cái giếng không ta? Đêm qua thấy có cái đèn Không. đó, bữa anh đêm qua có Đó là thông điệp mà Quang Đăng muốn gửi tới toàn thể xã hội và hy vọng Nó đen à? đen một chân. khẩu trang khi ra nơi công cộng và ngoài đường. Sau đây chúng ta sẽ cùng điểm lại những tin chính đã phát trong Việt Nam hôm nay. Đen một Kính chào tạm chân biệt thì và chắc hẹn gặp chân lại con. Cái gốc á. 17 giờ Gốc hả? chiều mai trên VTV1. Đúng à? Hôm nay có thêm 10 bệnh nhân mắc Covid-19 được công bố khỏi bệnh. Đó là 7 người điều trị tại Bình Thuận và 3 người tại bệnh viện điều trị Covid-19 Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy, đến thời điểm này đã có 85 ca mắc Covid-19 được công bố khỏi Khi bệnh. nào nó bị nhầm không ta? Anh thấy là không chết rồi đấy. 4 con mà. Đâu 4? 4 con, 2 con. À 4 con. Đấy luôn. Kia. Còn 2 con kia nữa. À, tháo ra hả? Coi tháo một bên là chắc ăn. Quận Đống Đa đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người liên quan tới vụ bé gái 3 tuổi nghi bị bạo hành dẫn đến tử vong và bắt khẩn cấp mẹ và cha dượng của cháu bé để điều tra làm rõ. Khốn nạn rồi không? Cháu được đưa vào cấp cứu. Đứa đó đi tử hình luôn đi để làm gì ta? Trên người có nhiều thương tích. Mẹ mà còn kêu đó thôi hết đường. Chính quyền Mỹ đang chuẩn bị tinh thần cho người dân về 2 tuần đầy khó khăn bằng Nó cảnh kêu báo là sốc. gia môn Đó là bất số hạnh. người tử vong vì Covid của Mỹ có thể lên tới hơn 200.000 người. Thuốc ho bổ phế Nam Hà chỉ khái lộ được bào chế từ các thành phần thảo dược chữa ho, tiêu đờm, chuyên trị ho cảm, ho gió, ho khan, viêm phế quản. Bổ phế Nam Hà, thuốc ho cho người Việt. Đọc ký hướng dẫn sử dụng trước khi Ôi dùng. em. Trẻ em dưới 6 tuổi phụ nữ có thai bạn cho con bú, sổ mũi, ngạt mũi, có Codiv, tập ghi hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Khỏi. Bổ phế Nam Hà ghi nhận thành phần thảo dược điều trị khản tiếng, ngứa rát cổ họng, đau họng, viêm phế quản. Đó như là sao đúng không? Mà không phải độc giác à? Dạ. Bổ phế Nam Hà ghi nhận hết ngứa rát cổ họng, giảm viêm đau họng, đọc ghi hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Biến chứng tiểu đường, gây mờ mắt, giảm thị lực, mất cảm giác, tê bì chân tay, suy thận, yếu sinh lý, cao huyết áp, Boni Diabetes giúp hạ đường huyết, giảm mỡ máu, hỗ trợ điều trị biến chứng tiểu đường trên tim, gan, thận, mắt, thần kinh. Boni Diabetes không lo biến chứng bệnh tiểu đường. Chảy máu trên da thì rất là ghê. Ban đầu tôi nghĩ là do bàn chải đánh răng cứng quá. Này cái mềm hơn tôi không đỡ, mình dùng ngọc châu thấy hiệu quả hẳn. Muối, vỏ cau, một giường. Các cụ ngày xưa thường dùng mà. Bông nó bị thảo mộc tự nhiên, khử mùi rất tốt. Ngọc châu giúp dân tôi. Mình tháo bằng búa rồi nó mới gớm chứ không tháo bình thường. Kem đánh răng dược liệu ngọc châu góp phần bảo vệ lợn, giữ chắc chân răng và xua tan nỗi đau viêm lợi, nhiệt miệng, chảy máu chân răng. Sản phẩm của dược phẩm Hoa Linh. Gan là cơ quan quan trọng giúp chuyển hóa thức ăn và giải độc cho cơ thể. Viêm gan virus và sử dụng nhiều rượu bia là nguyên nhân dẫn đến viêm gan, men gan tăng, xơ gan. Trường hợp nặng có thể dẫn đến ung thư gan. Silimac complex với thành phần silimarin và thảo dược có tác dụng thải độc gan, bảo vệ tế bào gan, tăng cường chức năng gan. Silimac complex phòng và điều trị các tổn thương gan, men gan tăng, gan nhiễm mỡ, viêm gan, xơ gan do rượu bia và virus. Không dùng Silimac complex cho phụ nữ có thai, người mẫn cảm với các thành phần của thuốc. Đọc kỹ dẫn sử dụng trước khi dùng. Sản phẩm được phân phối bởi dược phẩm Hưng Việt. Đờm ho khó thở là triệu chứng ở người mắc bệnh viêm hèn xuyễn, viêm phế quản mạn phổi tắc nghẽn mãn tính. Nhíp đâu lấy đứa anh đi nhíp Giúp rồi. giảm đờm ho khó thở, giảm đợt cấp biến chứng của hèn xuyễn, viêm phế quản mạn phổi tắc nghẽn mãn tính COPD, bảo khí gạc giúp giảm nỗi lo, đờm ho khó thở. Không tuột nó này ra đó. Cây màu đen này, cây nhựa. Tu vít đâu rồi? Nhỏ à? Tu vít dẹp á. Tu vít nhỏ. Nhỏ. Tu vít tròn, tu vít nhỏ. Ok, tu vít sao màu xanh đó. Đây có cái. Không, cái tu vít bóng cháu á. Cả nhỏ mấy bữa hay tháo đâu.
Covid màu xanh mấy bữa hay để đây tháo đục mà nó bị biến đô chết rồi. Nãy mới còn đây mà. Đây là đâu? Cái nhỏ nhất đó. Sáng rồi mới tháo tốt đây nè. Rồi để đâu? Một trọng trách lớn nhưng cũng là cơ hội để Việt Nam thể hiện vai trò dẫn dắt, góp phần xây dựng một cộng đồng ASEAN ngày càng liên kết chặt chẽ và vững mạnh. Với vai trò chủ tịch ASEAN 2020 và ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Việt Nam sẽ thúc đẩy quan hệ gắn kết giữa tổ chức khu vực với toàn cầu. Qua đó, Còn nhắc nhớ là làm xong rồi làm ơn lấy bỏ vô để lần làm khỏi mà không tìm, chúng lần làm lần đi tìm đồ nghề. Không chịu bỏ gọn vô đụng đâu quăng đó, từ kéo cho tôi ấy rồi để lúc nào là cũng phải nhắc hết. nào mà tiền không có đâu nghề một mình.